Ok, xin chào các bạn ngày mới. Giờ chúng ta đang ở cảng Cửa Việt. Chúng ta chuẩn bị một cái hành trình mới của ngày hôm nay. Và như vậy là lúc này các bạn đã đi qua một cái không gian của một cái cảng hàng hóa. Chúng ta thấy rất là nhiều cái vật liệu, nhiều cái hàng hóa người ta làm ở đây, người ta chuẩn bị đưa đi. Xoay quanh mình có thể nhìn thấy như thế này. Nhưng mà đây cũng là một cái cảng mà chúng ta sẽ xuất phát để đi đảo Cồn Cỏ. Sáng ngày hôm nay chúng ta sẽ đi Cồn Cỏ và chúng ta chờ chứng kiến thông tin này nhé. Ok. Ok, xin chào các bạn. Giờ chúng ta vừa mới đến đảo Cồn Cỏ và tàu vừa cập bến. Phía sau mình đây chính là tàu vừa cập bến. Thì chúng ta sẽ có hai thương hiệu tàu đi đảo này, đó là Cồn Cỏ Tourist và một cái thương hiệu nữa cũng chuyên về vận chuyển. Đây là Chính Nghĩa, là tàu Chính Nghĩa thì cũng chạy, và cái lịch của nó thông thường thì cái tàu này thì thứ hai, thứ năm và thứ bảy, và sau đó thì một ngày thì có nghĩa là ngày hôm sau nó sẽ quay trở lại với đất liền. Còn tàu Chính Nghĩa thì thứ ba, thứ năm, thứ bảy và tương tự như vậy, sau đó thì quay trở về. Giá vé thì cũng khoảng 220.000. Và cái không gian mà tàu đang neo đậu đây là một cái âu thuyền, chúng ta có thể quan sát xem đó, một cái không gian âu thuyền như thế này đấy. Và phía sau mình kia chính là cái tàu hành khách bắt đầu lên đảo. Sáng nay thì đi khoảng lúc 8 giờ, thì bây giờ là theo đồng hồ của mình là 9 giờ rưỡi, thì khoảng hơn một tiếng một xíu thì chúng ta đến đảo rồi. Với khoảng 30 cây số và 15 hải lý thì chúng ta di chuyển ra đảo Cồn Cỏ, và ở đó thì sẽ có cả giá trị tự nhiên với cái sự đa dạng của động thực vật như thế nào, và cộng thêm đó chính là những cái giá trị về lịch sử gắn liền với đảo Cồn Cỏ ra sao. Và chúng ta cũng biết đây chính là một trong những cái điểm dừng của những con tàu không số, và hành trình của chúng ta sẽ bắt đầu tại đảo Cồn Cỏ các bạn nhé. Chúng ta bắt đầu đi. Yeah. Ok, xin chào các bạn, và chúng ta đang lang thang trên Cồn Cỏ. Giờ chúng ta có một cơ hội để được đi trên những con phố như thế này với đầy cây. Và thực ra là nói con phố thôi, chúng ta đang nói đi con đường trên đảo, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta nói sơ về đảo một xíu nhé. Ví dụ như giờ phía sau đây chúng ta thấy là doanh trại quân đội, thì dường như là doanh trại quân đội ở trên này rất là nhiều. Trước kia thì đây là một đảo quân sự, còn giờ đây là một đảo dân sự. Nhưng mà tổng số dân cư thì ở đây khoảng 500 người, nhưng trong đó quân sự là chính, đúng không? Các quân nhân là chính, thì người dân thì khoảng 100 thành viên người dân sinh sống ở đây. Và những cái con đường chính như thế này sẽ là những nơi mà người dân sinh sống, nhưng mà rải khắp trên đảo này thì chính là những công trình quân sự. Chúng ta cứ thử nhé. Nhưng mà điều quan trọng là những cái địa điểm tham quan thì nó lại nằm xoay quanh một trục ở trên đảo thôi. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá. Okay. Và đây chính là một trong những cái nhà khách, một trong những cơ sở lưu trú được xem là lớn ở đây. Chúng ta thấy là nhà khách Ban Chỉ huy Quân sự huyện đảo Cồn Cỏ, đúng không? Đây là công trình này. Và sau cái công trình này thì chúng ta sẽ có đối diện với công trình này chúng ta còn có những cái công trình khác. Ví dụ giả sử như tôi đây là đài tưởng niệm các anh hùng Cồn Cỏ. Phía đối diện rồi chúng ta sẽ đi lên trên này về phía đài tưởng niệm. Và bên này chúng ta cũng có một cái phần để chúng ta đi lên con đường này nữa. Đây.
Xin chào, và chúng ta đang đứng ở một địa điểm tham quan của huyện đảo Cồn Cỏ, và đây chính là đài tưởng niệm. Và khu vực này thì các bạn thấy là đây chính là một trong những công trình để tưởng niệm các chiến sĩ đã hy sinh trong lịch sử bảo vệ Tổ quốc của đất nước ta. Và các bạn biết là trước kia thì những chiến sĩ hy sinh ở đây thì thông thường sẽ được mang về trong đất liền, và đặc biệt là những nghĩa trang để chôn cất. Vì vậy mà ở đây thì chúng ta cũng sẽ không thấy những cái phần mộ của các liệt sĩ. Tuy nhiên thì ở đây vẫn có cái nghĩa địa, tất nhiên là dành cho những cái mục đích chúng ta biết là khu dân cư và cộng đồng dân cư ở đây. Chúng ta thấy là tại cái đài tưởng niệm này thì cũng giống như những cái đài tưởng niệm khác, chúng ta thấy hình ảnh ở đây, nhưng mà điều đặc biệt hơn một xíu là trên đây có những cái mảng tường mà chúng ta sẽ có những cái bức điêu khắc ở trong đó nói về những công cuộc kháng chiến. Và hình ảnh mà chúng ta sẽ nhìn thấy ở đây phía sau mình đây thì các bạn thấy đó chính là cái quá trình mà tiếp tế vận chuyển hàng hóa đạn dược ra cho đảo, cũng như là phần bên này thì bên này một xíu thì chúng ta sẽ thấy đó chính là cái quá trình bảo vệ Tổ quốc như thế nào tại cái khu vực này. Rời khỏi đài tưởng niệm chúng ta đi xuống, chúng ta đang đi xuống trên cái đồi này gọi là đồi 37. Và tại cái khu vực này thì tại cái khu vực lúc nãy mà chúng ta đi tham quan á, chúng ta thấy ở đó có một cái bia tưởng niệm của 104 các liệt sĩ, người đã chiến đấu anh dũng hy sinh trên cái mảnh đất của Cồn Cỏ này. Và người ta đến từ những vùng miền khác nhau trong khắp cả nước này, đặc biệt là đại đa số là đến từ phía Bắc, và ở đó người ta mang theo là những tên gọi của những vùng miền của mình đến đây và đặt tên cho những cái địa danh ở trên đảo này. Và đấy chính là một trong những cái điều đặc biệt của đảo Cồn Cỏ. Cái điều thứ hai mà chúng ta sẽ nói là chúng ta đang di chuyển trên cái đường, cái lối đi xuống của cái đồi 37 này thì chúng ta sẽ thấy là gì, ở trong chúng ta không hề biết là trong này sẽ có một cái địa đạo, nhưng mà thực chất là trong này có một địa đạo quân y. Và thông thường là nếu như thời tiết mà nó không tốt lắm, đặc biệt là bão nhiều, thì có thể sẽ dùng để mục đích là tránh bão ở đây, và người dân có thể vào trong này để tránh bão. Đây là một cái điều đặc biệt mà nếu như giả sử như là chúng ta không biết về điều này thì đó là một cái điều thú vị, đúng không? Đấy. Và thực ra thì đây là đồi 37, rồi còn có một cái đồi 64 nữa, thì cái đồi 64 là cái đồi cao nhất, và cái đồi đó thì lại là mang tên là đồi Hải Phòng. Vậy thì đó, cái tên gọi của những người họ đã đến đây sống chiến đấu, thì họ đã mang tên họ đã mang cả những cái địa danh của những địa phương của mình đến đây để đặt tên cho những cái đồi như thế này. Đấy cũng là một điều đặc biệt. Ok, xin chào, chúng ta đến với địa điểm tiếp theo của buổi chiều ngày hôm nay. Chúng ta đang dừng chân tại điểm cao nhất của Cồn Cỏ. Chúng ta ở đồi 64, và nếu như chúng ta so với mực nước biển thì ở đó là 64 m, và cộng với cái chiều cao của ngọn hải đăng kia còn 27 m nữa, thì đây chính là một trong những cái địa điểm mà rất là thú vị để chúng ta có thể quan sát toàn cảnh của Cồn Cỏ như thế nào. Còn ở khu vực này thì chúng ta thấy phía sau kia chúng ta có ngọn hải đăng, đúng không? Và không gian ở đây chúng ta có thể quan sát được nữa là cái điều đặc biệt đó là hệ thống cây trái. Đây phía sau mình đây là cây bơ, rất là nhiều trái, bên trong kia cũng có một vài cây bơ, cây xoài và trái keo ở bên trong nữa, thì đu đủ khá là nhiều. Như vậy là cái hệ thống trái cây cũng rất là nhiều nhé. Nhưng mà có một điều đặc biệt ở ngay khu vực này thì chúng ta còn có cái hệ thống mà quan sát trước kia của một cái vị, đó là Thái Văn Nga. Là vì một quan trắc trước kia, nhưng mà có một cái đặc điểm mà rất là đặc biệt của người, đó là người có thể nhìn ngược lại với ánh sáng mặt trời để mà có thể quan sát được máy bay. Đó là một trong những cái mà rất là khó có thể có nhiều người làm được, và đây chính là một trong những cái mà người ta gọi là cái đài quan sát hay là cái trạm quan sát ngày trước, để chúng ta có thể khá là đơn sơ so với bây giờ, đúng không? Nhưng mà khá là thú vị với đặc điểm như vậy. Còn bên kia thì chúng ta sẽ có một cái trạm radar nữa, cũng khá là thú vị. Không gian ở bên trong nhưng mà ta không được vào bởi vì đó là khu vực quân sự. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại toàn cảnh với khu vực này.
Ok, xin chào các bạn. Và trên tay mình đang cầm một cái quả vô cùng đặc biệt, đó là quả bàng vuông. Và vì sao nó lại có là tên là bàng vuông thì chúng ta sẽ nói là cái hình dáng của quả này khá là vuông vức, đúng không? Cho nên chúng ta gọi là cây bàng vuông. Chúng ta đã biết từng rất là nhiều cái trong cái tác phẩm mà chúng ta đã nói đến cây bàng, thì trong đó chúng ta nói cây bàng non, đúng không? Rồi chúng ta nói đến mô tả về cây bàng giống như là một trong những cái phần của tuổi thơ của chúng ta và những cái trường học. Thì không giống như những cây bàng thông thường, đây chính là cây bàng vuông mà địa điểm xuất phát của nó mà người ta thường hay bảo rằng là nó chỉ có 3 địa điểm thôi. Đó là một là ở cồn cỏ này nhé, cái thứ hai chúng ta sẽ nói trên dãy Trường Sơn, và cái thứ ba đó chính là đảo Trường Sa. Như vậy về vị trí xuất phát của nó cũng khá là lạ, đúng không? Và đấy là cái vị trí xuất phát của nó, nơi của những cái cây bàng vuông này. Và cái cây bàng vuông thì chúng ta quay trở lại với cái trái của nó một xíu, khá là lạ khi bạn nhìn như thế này. Và khi mà cái trái này đi thì nó rơi xuống thì thông thường thì chúng ta sẽ thấy là cái phần này sẽ là cái phần mà dường như là chất dinh dưỡng để tạo ra cho cái hạt trong này nó nảy mầm và bắt đầu nó phát triển. Thì đấy chính là một trong những phần của cái sự đặc biệt của cái cây bàng vuông này. Cái tiếp tục mà chúng ta sẽ nói đó chính là điều đặc biệt nhất của cây bàng vuông, sẽ nói về cái hoa bàng vuông. Bấy lâu nay chúng ta chỉ nghĩ là hoa huỳnh nở về đêm mà thôi, nhưng mà cây bàng vuông này cũng tương tự như vậy. Và khi nở thì nó vào khoảng 10 giờ tối. Nhưng mà cái điều đặc biệt hơn là hoa bàng vuông rất là lung linh, giống như pháo hoa vậy. Vậy thì đấy chính là một trong những cái điều mà chúng ta cần phải khám phá, đúng không ạ? Nếu như có một lần để được khám phá bàng vuông nở như thế nào thì hãy đến và chờ thử xem nó nở ra sao, và nó có phải như hương quỳnh hay không, hay nó đặc biệt hơn hương quỳnh, hay nó có gì khác lạ so với hương quỳnh. Đấy là cái mà chúng ta mong chờ để đến với cồn cỏ nhé. Ok.